Xin chào mừng tất cả anh chị em đến với khóa học nhà thiết kế đích thực và tôi là Vũ Trần Đức Hải Master. Ở những bài trước thì tôi đã hướng dẫn anh chị em vẽ các chi tiết thời trang đúng không? Và bây giờ bài này thì chúng ta bắt đầu học thêm cách vẽ chi tiết thời trang mà nó sẽ hay ho hơn đúng không? Nó sẽ sinh động hơn nữa. Trước chúng ta đã học cách vẽ các cái nếp vải rồi. Thế thì bây giờ bài tiếp theo thì chúng ta sẽ lấy các cái hình người ra hoặc các anh chị em tự phát nhé. Đây, ở đây thì có mấy dáng người, ví dụ đây dáng người cơ bản này, đúng không? Dáng người cơ bản. Thì bạn sẽ lấy ra cho tôi. Sau đó bạn sẽ lấy cái phần trên, vẽ cái phần trên này. Chúng ta sẽ vẽ cái nội dung, tôi sẽ hướng dẫn cho anh chị em vẽ cái nội dung đó chính là các cái chi tiết hoa vải, trang trí. Đó. Tôi vẽ luôn hai hình như này nhá. Vẽ luôn hai hình này. Thì bây giờ chúng ta sẽ vẽ cái bài này đó chính là vẽ các cái dạng hoa vải, nhưng mà vừa là hoa vải vừa là gì ạ? Vừa là cái tay, cách điệu. Đó, các anh chị em có thể xem cái mẫu đầu tiên ở trên trong cái tài liệu nhá. Thì đầu tiên là cái thân của cái này thì nó giống như kiểu là một cái đầm, mà cái vai của nó sẽ là vai chéo. Thế thì chúng ta sẽ phác mờ mờ như này. Chúng ta sẽ phác mờ mờ như này. Đúng không? Đấy, phác mờ mờ như này. Cái đầm này. Này, cái đầm xếp ly rất là đẹp. Đấy, mờ mờ thôi. Và sau đó thì chúng ta sẽ vẽ cánh hoa. Đúng không? Cánh hoa này nó sẽ đi này. Anh chị em sẽ vẽ cho thầy là xoắn như này. Đấy. Thì cái cánh hoa này các anh chị em phải luyện rất là nhiều nhé, để vẽ được cái cánh hoa nó sinh động. Nó không phải là xoắn một đường xoắn đâu, mà nó sẽ là nhiều đường xoắn. Đấy, đến đây nó lại dừng lại này. Sau đó mình vặn một phát nữa. Đấy. Thấy chưa? Bạn nhìn hình, bạn có thể chép theo y hệt, hoặc bạn có thể vẽ nó gọi là fantasy đi, tức là sáng tác theo kiểu mình. Đến đây thì nó sẽ có một cái chi tiết bèo cuốn xuống tay này. Đấy. Được chưa? Đó. Sau đó thì bạn sẽ sử dụng tẩy. Mình tẩy nó đi một tí cho nó mờ đi. Mờ đi cả phần vai nữa. Đúng không? Đấy, sau đấy bạn sẽ lấy bút chì đậm bạn vẽ, hoặc ở đây tôi sẽ lấy bút nước nhá. Bút nước này. Bây giờ tôi sẽ vẽ lại, bông hoa lại cho nó chính thức này. Đấy. Để nó sẽ tạo ra, tôi vẽ nó sẽ có độ khối. Đấy, bạn nhìn bây giờ bông hoa nó có chiều sâu của nó. Được chưa? Bây giờ tôi đi lại các cái nếp.
của trang phục cũng như là phần cơ thể người. Đấy, cho nên là cái việc mà mình phác lúc đầu rất là quan trọng nhé. Phác bằng chì ấy. Bây giờ mình chỉ cần vẽ lại thôi. Tô lại như cái này. Đấy, tôi vẽ kiểu là những cái phần mũ nó là cách điệu. Được không? Trông nhìn rất là thời trang. Bạn thấy là khi chúng ta có cái khuôn người mẫu này thì vẽ nó rất là tiện luôn. Đấy. Rất là đẹp đúng không? Rồi, đấy là xong một hình. Xong một hình nhá. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ vẽ một hình thứ hai. Hình thứ hai này thì nó sẽ nhiều bông hồng hơn nhỉ? Đấy, ở đây nó có nhiều hình lắm. Rất nhiều hình. Rồi bây giờ mình vẽ một cái cổ tim đi. Cổ tim nhá. Rồi, cổ tim này. Đấy. Tay cọc kiểu cánh rơi. Đúng không? Cánh rơi xong là cái này, cánh hoa này nó lại ăn vào cánh hoa luôn. Đấy. Vẽ bông hồng này thì quan trọng nhất là cái chỗ phần nụ này. Nụ này bạn phải vẽ cho nó khéo léo. Đấy, xong rồi bắt đầu ra các cái cánh to hơn. Ok. Đấy, sau đó chúng ta lại sử dụng tẩy. Nha. Dùng bút này. Ở trong bài thì người ta sẽ đánh bằng chì. Ở đây thì tôi sẽ không đánh ấy bằng chì, tôi vẽ bằng luôn bút mực này. Rất là tiện đúng không? Cái form người này rất là tiện luôn.
Đấy, đúng không? Xong một hình rồi. Ok. Thế còn các hình khác thì các anh chị em chúng ta sẽ cùng nhau luyện tập nhé. Đó, chúng ta cứ vẽ thật nhiều vào là chúng ta sẽ lên tay rất là nhanh. Được chưa nào? Rồi, như vậy là ngày hôm nay thì tạm thời là tôi sẽ dạy cho anh chị em các cái phần kiến thức rất là hay như vậy. Và các anh chị em cần phải luyện tập để mà các bài sau thì chúng ta lại tiếp tục đi tiếp các phần tiếp theo trong cái cuốn tài liệu mà tôi đã soạn cho anh chị em. Vũ Trần Đức Hải Master xin chào và xin hẹn gặp lại các anh chị em tại các cái bài giảng tiếp theo. Anh viết đây là tuyệt vời, cảm ơn thầy, tôi sẽ thực hành. Rồi, thầy Hải xin chào và xin hẹn gặp lại tất cả các anh chị em. Xin chào, bye bye.